Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với series tất tần tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi sẽ dẫn anh em, hôm nay tôi chia sẻ với anh em cách setup một chuồng nuôi một loài động vật mà khá nhiều anh em quan tâm. Hôm nay tôi sẽ dẫn anh em cách chăm sóc toàn diện và sinh sản loài rắn vua hay gọi là California King Snake. Đầu tiên anh em chuẩn bị cho tôi một chuồng nuôi tiêu chuẩn, kích thước 90 x 45 x 45 tương đương với dài rộng cao, một đèn RGB, 2 tấm vỏ sồi thật nhưng không phải vỏ sồi pha ke đâu nhé. Tiếp theo là một cành lũa. Đây, cành lũa để decor nhá. Đây, về loài này không thể thiếu một hang trú. Đây là một hang trú tôi đã sưu tầm rất là lâu mới có quả hang này. Đây là hang bằng gỗ sồi nhá, cũng là gỗ sồi rất đẹp. Đây, rỗng này. Đây, hai bát kín đáy nhá, chứ không phải đục lỗ nhá. Bát nước này tại sao to như này? Phải to như này thì tí chúng mới có thể là chui vào chúng nó ngâm hoặc là chúng nó uống nước được. Tiếp theo, 2 cây thật. Và cuối cùng là không thể thiếu chất nót nền. Đây, tôi đã chọn chất nót nền của Forest Floor. Đây là chất nót nền chuyên dụng dành cho bò sát nhá, và chủ yếu là rắn đây này, anh em nhìn không? Và một ít lá khô để giải decor. Và nhân vật chính của chúng ta hôm nay là một cháu California King Snake nhá. Đây là một loài rắn được anh em pet-keeper trên thế giới rất ưa chuộng. Và trong ngành bò sát, chăn nuôi bò sát thì nó là một gọi là mã hàng được mọi người rất ưa chuộng và tin dùng. Đây, rất thân thiện nhá, rất to và rất thân thiện. Và bây giờ anh em đợi tôi setup chuồng cho cháu rắn vua này nhá. Anh em đợi tôi nha. Đầu tiên như bao lần là anh em cần phải vào background cho bể nhé. Đây, anh em cắt sồi và dán background như bao lần, không nói lại nhé. Cái này thì nói rồi. Tiếp theo là anh em cần sơ chế cây này. Anh em cần sơ chế cây, 2 cây này. Cây nó hơi cao thì anh em có thể cắt cái phần ở dưới đi. Đấy, thật rồi, đẹp rồi. Một cây. Rồi, 2 cây. Xong. Sau khi sơ chế xong 2 cây thì anh em đưa lũa vào. Tiếp theo đó là máng nước đặt một góc. Cái này là rất đẹp rồi. Đặt 2 cái cây vào trong, cài vào nhau, khít vào, đẹp dai. Tiếp theo là hang nhá. Rồi, đẹp chưa? Hang xong. Và bước cuối cùng là đổ đất nền. Đây, và bước cuối cùng là anh em rắc ít lá khô nhá. Lá khô rất là văn nghệ. Đó. Wow. Bây giờ là tôi bật đèn lên để test đèn nhá, test ánh sáng nhá. Ok. Vừa rồi là quá trình setup một bể tiêu chuẩn dành cho rắn vua, ngon bổ nhưng không rẻ, bao gồm cây này, lũa này, hang, bát nước và nót nền. Đây, đầy đủ một bộ tiêu chuẩn. Chúng ta có thể nuôi một con baby từ bé đến lúc trưởng thành và có thể sinh sản được trên cái nền phôi bể như này. Đấy, anh em chuẩn bị đợi tôi review về con California King Snake nhá. Anh em đợi tôi nhá. Hello anh em. Xin chào anh em quay trở lại với review tất tật về con California King Snake.
Xin chào anh em, đây là một cháu rắn vua do chính OAG Animal sinh sản và lai tạo nhá. Cái hay tại vì sao tôi giữ lại cả ổ, tôi giữ lại đúng một con này. Bao con khác thì có màu đen và màu trắng là anh ấy biết rồi. Nhưng mà riêng con này bụng hồng, không hiểu sao lại lòi ra bụng hồng. Đấy, bụng hồng nhá, đây nhìn này, kỹ này. Đấy là điểm khác biệt so với tất cả những con rắn khác mà tôi chưa thấy con nào mà bụng hồng như con này. Mà không hiểu con gen bố mẹ của nó là sao lại lòi ra con bụng hồng. Tôi cũng chưa hiểu luôn, thế nên là tôi sẽ giữ lại con này làm giống cho mùa kế tiếp. Đặc điểm sinh học của rắn vua thì rắn vua là một loài rắn có đầu thuôn, dài, dẹt. Nếu mà anh em ở ngoài tự nhiên mà thấy con nào mà rắn đầu vuông nhá, không phải thuôn mà đầu vuông hay đầu tam giác nhá, có cạnh ấy thì đừng có sờ vào, đấy là rắn độc nhá. Xin anh em, đấy là rắn độc chứ không phải là rắn không độc đâu. Kích thước trưởng thành của một con rắn vua California King có thể từ 0,9 đến 1,5 mét. Trong môi trường nuôi nhốt có những cá thể đạt tới 2 mét. Anh em chú ý nhé. Trong môi trường nuôi nhốt đạt kích thước đến 2 mét là kinh khủng lắm. Đây, ví dụ con to, con mẹ của con này trong cái chuồng này tôi vừa thả vào đây, mắc size rồi. Tôi nuôi được 5 năm rồi nhưng mà chỉ đến được 1,4 m thôi. Chưa dài hơn được 1,5 m. 1,4 m rồi, nó đã to và đã dài như này rồi. Tôi đang mong là lên 1,5 m thôi đã thấy khó rồi. Mà có những ông nuôi được đến 2 mét thì không hiểu người ta nuôi kiểu gì. Nhưng mà theo tôi hiểu là có những bạn nuôi rất chăm bẵm. Và môi trường nuôi nhốt là môi trường chúng ta có thể kiểm soát được thức ăn này, nguồn nước này, hay là sinh cảnh tối ưu nhất. Tại vì ngoài tự nhiên ấy thì rắn vua thì cũng phải chiến đấu với những chim kiểu chim mưng, chim cắt, đại bàng đấy, nó ăn rắn. Hay là những con cầy nó ăn rắn. Đấy, thế nên là trong môi trường nuôi nhốt thì chúng ta không phải liên quan đến những cái gọi là thiên địch đó của bọn rắn này, thì chúng có thể đạt đến size trưởng thành là đến tận 2 mét. Tôi rất đang mong chờ trong cái đàn rắn của tôi là có những con 2 mét để tôi khoe với anh em. Đấy, đây là một con cơ bản nhất, trên người có khúc đen khúc trắng. Cái hay của nó là nó cũng là giảm con rắn độc của Việt Nam mình. Việt Nam mình nó có một loài rắn bản địa gọi là cạp nia. Cạp nia ngoài tự nhiên cũng khúc đen khúc trắng như thế này, nhưng mà rất là độc, rất độc, cắn vào là có thể là chết người đấy, rất độc. Thì hiện nay thì các pet keeper trên thế giới và các trại sinh sản nổi tiếng trên thế giới thì người ta cũng đã lai tạo ra những con rắn vua có màu sắc như kiểu màu lavender, màu tím chẳng hạn, màu vàng, màu hai white và màu albino. Thì màu albino là một màu đặc biệt trong nhánh của California King, thì chúng sẽ có một màu trắng toát và mắt đỏ. Thường thì đa phần thì tất cả những con albino thì đều là trắng mắt đỏ, đa phần tất cả các loài nhá. Và tôi cắt nghĩa luôn tại sao gọi là albino. Albino là hình thái mất sắc tố đen trên da. Ví dụ một con như này, con bình thường này, khi mà có gen albino ấy thì nó sẽ là một màu trắng tinh như cái màu trắng này, là mất hết sắc tố đen trên da. Ngoài tự nhiên thì cái số lượng đột biến thì rơi vào tầm 1 trên 10.000. Ngay nói ngắn gọn xúc tích hơn cho anh em dễ hiểu là trong 10.000 con rắn thì sẽ có một con albino. Đấy, cái tỷ lệ 1 trên 10.000 nó là như vậy. Môi trường sống của cái loài rắn này ấy, thì môi trường là khá là rộng. Tại vì chúng sống ở gần như là tất cả mọi nơi, từ rừng này cho đến các sa-van đồng cỏ, kể cả cho đến gần các khu dân cư. Chúng cũng có thể sống được rất là tốt trong cái điều kiện gọi là đa dạng như vậy. Thì tại sao sống gần khu dân cư? Gần khu dân cư chắc chắn là có nhiều chuột rồi. Mà thức ăn phổ biến của bọn này thì là chuột, những loài gặm nhấm nhỏ, ếch nhái và các loài bò sát khác. Đấy, thức ăn của chúng cũng rất đa dạng nhá. Thì cái tập tính của loài rắn vua này thì thường là chúng sẽ hoạt động vào ban ngày vào những lúc mà thời tiết mát, nhưng khi mùa nóng lên chúng lại hoạt động vào ban đêm. Thế mới hay. Như thế là cái sinh trưởng và phát triển của nó cũng rất là linh hoạt. Lạnh thì các bố ấy bò ban ngày kiếm ăn, còn nóng thì lại chuyển sang kiếm ăn ban đêm. Đấy, rất là linh hoạt. Ngoài ra thì có một cái hay trong cái đặc điểm sinh học của này. Đây là một loài rắn có cái kháng thể trong nội tại trong người, nó có thể kháng thể được rắn đuôi chuông. Và thông báo với anh em là rắn đuôi chuông lại là một món khoái khẩu trong menu thực đơn của cái loài rắn vua này. Chính vì chúng nó có cái kháng độc của rắn đuôi chuông và các loài rắn độc khác, nên chúng rất thích ăn những con rắn khác. Thế nên chính vì sao đó người ta gọi là rắn vua là vì vậy. Vua của muôn loài mà.
Tính cách của rắn vua là một loài rắn rất là hiền lành này, không cắn bậy cắn bạ bao giờ. Thế nên là được các anh em trong cộng đồng nuôi bò sát toàn thế giới rất ưa chuộng để làm pet. Và tôi cũng là một thành viên trong cái cộng đồng đó, rất thích ưa chuộng. Và đây tôi có cả một bầy luôn. Và hôm nay tôi chỉ giới thiệu anh em 2 cá thể. Thứ nhất là vừa khoe với anh em đây là một cá thể là do chính OAG Animal lai tạo và sinh sản. Và thứ hai là khoe con mẹ. Và tôi nuôi được 5 năm rồi. Đấy là 2 thứ mà tôi cần anh em chú ý và anh em nhớ theo dõi nhé. Sau này khi mà mùa tới mà tôi sinh sản được tiếp ấy, thì tôi lại hít vào quầy cho anh em. Anh em biết tính tôi đúng không? Nói là làm. Để anh em có một cái bộ chuồng nuôi tiêu chuẩn và tối ưu nhất thì như tôi vừa mới set up, rất đơn giản và dễ làm. Anh em ai có thể làm được, cứ theo clip mà làm thôi. Thì anh em cần một cái chuồng 90 x 45 x 45 là dài rộng nhân với cao, với một hệ sinh thái khép kín như đây. Có cây này, có cành này. Cái cành này vừa là decor và vừa là cái cành để khi mà chúng nó lột xác ấy, anh em cấp ẩm trong nó. Anh em sẽ đổ đầy bát nước kia và anh em cấp ẩm cho toàn bộ chuồng nuôi. Thì chúng đến cái giai đoạn mà nó sẽ lột ra, nó sẽ cọ vào cái cành đũa này, hoặc là cọ vào cái hang kia để chúng lột ra. Anh em không nên để chuồng trống trơn. Để chuồng trống trơn thì nhìn con rắn nó hơi bị lạc lõng quá, với cả nó sẽ bị stress. Tại vì chuồng nó không có chỗ trú. Thế nên bắt buộc trong chuồng nuôi tiêu chuẩn là chúng ta phải có một cái hang trú đây. Tôi để một cái hang bằng cái hốc cây đây. Hôm nọ đi bãi rác cái nhặt được nhá. Đây là hốc cây đi bãi rác là nhặt được đấy. Đẹp lắm. Anh em thi thoảng đi mà nhìn thấy hốc cây làm thì cứ nhặt về, sau này biết đâu lại có cơ hội để làm một cái bể đẹp như thế này. Đa phần là xin cho biếu tặng thôi anh em ạ, không phải mua mấy. Tại vì sao anh em nuôi bò sát thích nuôi những cái loài rắn hoặc là loài chăn? Vì một phần là về cách thức chăm sóc và cái chế độ ăn của nó cũng rất là dễ. Tại vì một con rắn bé như này chỉ cần ăn một con chuột bằng ngón tay thôi. Một con chuột bằng ngón tay và sau 7 đến 10 ngày mới phải ăn lại. Không như những loài bò sát khác là chúng ta phải cho ăn hàng ngày. Đấy cũng là một cái hay của những loài không chân như chăn và rắn. Trong môi trường tự nhiên thì vai trò sinh thái của rắn vua là kiểm soát được các loài gặm nhấm và cũng kiểm soát luôn cả các loài rắn độc nữa. Tại vì trong cái tự nhiên ấy thì chúng có thể ăn gặm nhấm và ăn luôn cả những con rắn độc. Thế nên là chúng sẽ làm cân bằng cái nhịp sinh thái của toàn bộ hệ sinh thái rừng hay là hệ sinh thái đồng bằng. Thế nên là chúng ta nếu mà nuôi những con này thì chúng ta là một phần là gìn giữ cái nguồn gen này. Thứ hai là vừa làm pet này. Thứ ba là vừa là một cái gì đó là làm giải trí cho chúng ta những lúc căng thẳng mệt mỏi, sau khi đi làm đi học mệt mỏi thì chúng ta có thể chơi với nó như thế này. Và đây là một trong những con rắn mà tôi rất là thích. Tại vì nó có cái bụng màu hồng, chưa một con nào trên thế giới là chưa thấy một con nào là có bụng hồng như con này của tôi nhá. Anh em mà thấy con nào bụng hồng thì báo tôi ngay để tôi để ghép cặp với con này để ra một loại rắn vua màu hồng. Mới có màu vàng này, màu trắng này và màu đen nâu sô cô la. Đấy, chứ còn để mà có con rắn vua màu hồng thì tôi chưa thấy luôn. Khuyến khích em nuôi rồi. Và bây giờ đến cảnh báo nhá. Vì đây là một loài rắn có cái đặc điểm sinh học và cái đặc tính sinh học của nó rất hay là nó ăn những con rắn khác. Thế nên lời khuyên chân thành cho anh em khi nuôi rắn vua không nên thả chung 2 con rắn vua với nhau nhé. Thì không một ngày đẹp rời là 2 lại chập 1 đấy. Tôi đã bị rồi. Thế nên là anh em phải hết sức chú ý. Không nên thả chung 2 con rắn vua. Kể cả là cùng size hay lệch size nhé. Cùng size cũng không nên thả mà lệch size cũng không nên thả. Đấy, tí nữa thì đến cái đoạn mà sinh sản thì tôi sẽ nói thêm về cái hạng mục này để anh em làm sao tránh được cái tai nạn trong khi mà thả phối, thì sẽ tránh được những cái hậu quả gọi là không đáng có xảy ra. Cái này là ai cũng mong ngóng và đón chờ đây này, đấy, kinh nghiệm bản thân nhé. Chuyên mục sinh sản của nhà nông, anh em cần chuẩn bị cho tôi một hộp đẻ, ổ đẻ nhá. Ổ đẻ bao gồm cái gì? Một hộp nhựa vừa với cả có nắp nhá, hộp nhựa có nắp nhá. Một hộp nhựa là vừa với kích thước con rắn mẹ. Và thứ hai có nghĩa là anh em cần cho tôi quý lít rêu khô vào hộp nhựa. Anh em nhớ khoét nhá, nhớ khoét, đậy nắp để cho nó chui vào đẻ và anh em xịt ẩm. Cái hay của rắn vua này là chúng sẽ tự tìm thấy nguồn ẩm và chỗ đẻ thích hợp mà chúng sẽ đẻ vào trong đó. Đây, chúng ta sẽ xịt ẩm làm sao đừng ướt quá thôi, ẩm là được. Xịt ẩm, xịt nhiều vào. Hoặc là anh em sẽ ngâm hết tất cả cái rêu này, ngâm ướt
Sau đó anh em bắt khô, bắt thật kiệt khô và thả vào ổ đẻ. Thì thời gian nào cho rắn đực và rắn cái gặp nhau, anh em nhớ nhé, tất cả các loài rắn nếu anh em muốn đạt hiệu suất trứng cao thì bắt buộc anh em phải cho nó ngủ đông theo đúng cái chu kỳ sinh học của chúng. Thường chúng sẽ ngủ đông từ tháng 9 cho đến tháng 12, nhiều lắm là đến đầu tháng 1. Thì anh em cần cho nó một cái chuẩn bị cho nó nhé, một cái tủ ngủ đông. Thường thì tôi sẽ mua cái tủ lạnh cũ hoặc là cái tủ bảo ôn để đựng hoa quả ấy. Thì nhiệt độ ngủ đông phù hợp nhất cho cái loài rắn này là từ 12 đến 15 độ. Nhưng mà tôi thường tôi cho ngủ sâu là cho ngủ 12 độ. Thì sau khi cho cặp bố mẹ ngủ đông từ tháng 9 cho đến đầu tháng 1. Tại sao? Vì cái tuổi sinh sản và tuổi đẻ của rắn California King này, hay là chung cho loài rắn vua nhé, và các loài khác, thì thường là chúng sẽ ngủ đông vòng 3 tháng rưỡi đến 4 tháng. Và cái tuổi đẻ của rắn Cali này thì tôi thường là sau 2 năm rưỡi đến 3 năm thì tôi bắt đầu cho đẻ. Thì khi đó cái kích thước trưởng thành của rắn nó sẽ lớn hơn và cái lượng trứng ra sẽ nhiều hơn. Thì đây tôi sẽ giới thiệu anh em, đây là một ổ trứng của mùa vừa rồi. Cái lượng trứng trung bình của rắn vua thường từ 5 đến 25 quả. Thì con này của tôi cũng hơi nhỏ, nhưng mà ok, đẻ được rồi. Và soi có phôi nhá. Và soi có phôi đây. Anh em nếu mà không biết quả trứng rắn như nào thì đây là vỏ trứng rắn tiêu chuẩn. Vỏ dày, thon dài, căng tròn. Thời gian ngủ đông nó lại, thời gian ngủ đông từ 3 tháng cho đến 4 tháng. Và anh em cần phải cho ngủ ở nhiệt độ 12 độ cho đến 15 độ. Và rắn bố mẹ trưởng thành, đạt kích thước trưởng thành để có thể sinh sản được là từ 2 năm rưỡi đến 3 năm. Thì ở đây là tôi sẽ cho anh em xem một con trưởng thành của tôi đây. Con này là khá là bự, to lắm này. Rất là to. Đâu rồi đây? Đấy, thấy chưa? Đây nhá, giới thiệu em, đây là một con rắn mẹ size kích thước trưởng thành 1m4. Và con này nặng khoảng 8 lạng. Năm vừa rồi là 18 trứng nhá. Và tôi giữ lại một con bé bụng hồng như vừa nãy tôi nói ấy. Thì sau khi ngủ đông dậy thì anh em sẽ cho rắn bố và rắn mẹ ăn. Thì bữa ăn đầu tiên thì anh em nên cho ăn nhiều một chút xíu. Con nào ăn thì ăn, mà không ăn thì thôi. Thường là con cái sẽ ăn, con đực sẽ bỏ ăn. Khi thả vào nhau nhá, đây là kinh nghiệm khi thả này. Chúng ta sẽ thả và theo dõi nhá. Anh em nhớ thả và theo dõi. Khi rắn bố, rắn đực ấy thả vào rắn mẹ, anh em cần một cái thùng nhựa to, hoặc là anh em thả luôn vào cái chuồng nuôi con rắn mẹ này, anh em thả luôn vào. Mà khi mà rắn bố gặp rắn mẹ ấy, thì thường là chúng sẽ vẫy đuôi. Nếu mà chúng có hiện tượng mà cắn nhau, anh em phải tách ra ngay. Nếu chúng có hiện tượng cắn nhau nhá và cuốn nhau, anh em phải tách ra ngay. Còn nếu có hiện tượng vẫy đuôi mà con đực chịu con cái ấy, hai con nó sẽ bò với nhau, nó sẽ cuộn với nhau như này, như cái quẩy như nào thì y chang vậy. Anh em nhớ, như cái quẩy như nào thì nó sẽ là như thế. Thì hai con sẽ rung đuôi sẽ rung và tiến lại gần nhau thì bắt đầu ra phối. Anh em canh ra phối khi mà chúng nó móc nhau rồi ấy, chúng nó quấn vào nhau và móc đuôi vào nhau rồi thì anh em để yên. Nhưng vẫn phải canh nhá, vẫn phải canh chứ đừng có lơ là mất rắn ngay đấy. Thế nên là sau khi rắn phối nó tháo móc rồi thì anh em đem cả bố cả mẹ ra chuồng cách ly. Thì con mẹ thì vẫn ở trong chuồng thôi và con bố lại về chuồng của bố. Thì cho ăn tiếp, cho ăn sau khoảng 7 đến 10 ngày, cho ăn thêm một bữa no nữa. Thì anh em thả lại một lần nữa. Sau khi thả lại một lần nữa thì chắc chắn là rắn cái sẽ mang thai. Chỉ cần 2 lần thôi là chắc chắn sẽ mang thai, không cần đến lần thứ 3 đâu. Nhiều ông cứ bảo 3 lần cho chắc gì. Phối nhiều rắn đực nó mệt đấy, mệt nó yếu, nó mệt lắm đấy. Rắn mẹ sẽ ủ trứng trong vòng từ 55 đến 60 ngày. Thì sau 55 đến 60 ngày thì chúng ta bắt đầu làm ổ đẻ như tôi vừa nói. Làm ổ đẻ xong, đặt luôn cả ổ đẻ vào trong chuồng. Sau khoảng 55 đến 60 ngày thì rắn mẹ sẽ đẻ. Thì lượng trứng sẽ khoảng từ 5 đến 20 trứng, 22 trứng gì đó. Thì sau khi đẻ thì cái nhiệt độ ấp trứng của dòng rắn vua này dao động từ 28 đến 32 độ. Nhưng mà tôi khuyên anh em ấp ở nhiệt độ 29. Trong rất nhiều loài bò sát thì chúng ta ấp nhiệt độ thấp thì cái khả năng nở ra con cái sẽ nhiều hơn con đực. Và nếu mà chúng ta ấp ở nhiệt độ cao thì khả năng sẽ nở ra con đực nhiều hơn con cái. Có hai cái yếu tố ở đây. Nếu chúng ta ấp ở nhiệt độ thấp, cái thời gian ấp sẽ kéo dài hơn. Và nếu chúng ta ấp ở nhiệt độ cao thì thời gian ấp
sẽ ngắn hơn. Ví dụ một ổ trứng bình thường tôi ấp ở 29 độ thì sau khoảng 60 ngày 60 ngày nhá, 62 ngày thì sẽ nở ra rắn con. Và nếu mà ấp ở nhiệt độ cao ấy thì khoảng 50-55 ngày thôi thì rắn con đã nở ra rồi. Thì khi mà rắn nở ra ấy thì con rắn con nó sẽ có một cái răng là răng sữa để rạch cái vỏ trứng ban đầu ra thì chúng nó sẽ chui ra. Nhưng mà nhiều anh em đến 50 ngày đã thấy cầm dao và cắt vỏ trứng ra để xem con bên trong như nào rồi. Rắn thì nó không như chăn. Thực ra là chăn nó cũng sẽ có cái răng sữa đấy để nó rạch trứng ra. Nhưng mà các ông hay nóng vội, hay thích xem thành quả, nhiều ông bị tai nạn. Rắn nó chưa đủ độ tuổi để ra, các ông cắt vỏ trứng ra rồi thì đôi khi chúng có bị nhiễm khuẩn và tử vong. Cái đấy là không nên một chút nào. Sau khi rắn nở thì khoảng tầm 7 đến 10 ngày sau thì anh em hãy cho ăn bữa đầu tiên. Sau khi nở ấy thì cái noãn với cả cái dinh dưỡng ở trong trứng thì vẫn còn. Thế nên là theo tôi khuyên là anh em đợi khi nào rắn con lột xác lần đầu tiên, sau 2 ngày bắt đầu cho ăn là đẹp nhất. Thì thường cái thức ăn của rắn bé thì chỉ có đúng một sự lựa chọn, đó là pinky sống hoặc là pinky chết. Nhưng mà chúng ta nên cho ăn pinky sống để tạo cái tập tính săn mồi luôn cho con rắn của mình. Cái cách nó săn mồi, cuốn siết con mồi cũng có một cảm giác rất là hay. Nhưng mà nhìn đôi khi là hơi dã man tí, nhưng mà không sao. Đấy là quy luật của cuộc sống mà. Chuỗi thức ăn thì phải có cành trên và cành dưới thôi. Anh em chú ý là khi nuôi nhốt rắn thì có những cái bệnh hay gặp, đó là những nhóm bệnh về tiêu hóa và những nhóm bệnh về hô hấp. Thì nhóm bệnh về tiêu hóa thường là đi ở phân xanh phân trắng với cả giun sán. Anh em mà có nhu cầu ấy thì có thể liên hệ tôi. Tôi có thuốc để tẩy giun sán chuyên biệt cho các loài bò sát nhé. Các loài bò sát tôi có thuốc. Và bệnh phổi là bệnh cũng khá là nghiêm trọng. Anh em cứ nghĩ là nó không nghiêm trọng, nhưng mà thực ra nó rất nghiêm trọng. Thì vì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của con giống của mình. Thế nên là anh em nuôi chú ý là sao? Chuồng nuôi luôn sạch sẽ, nước sạch luôn sạch, và anh em chịu khó vệ sinh chuồng định kỳ hàng tuần. Đấy là tất cả những chú ý mà tôi đã chia sẻ cùng anh em. Vừa rồi là toàn bộ quá trình review tất tật về loài rắn vua California King cũng như tất cả các loài rắn King. Và anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OVG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em. Và tôi là Nghĩa Xu, phóng viên nội trú tại OVG Animal. Xin chào.